Hello, hôm nay giới thiệu với anh em là cái app của em ra nó mới update cái chức năng là chỉnh tiếng rồi nha anh em. Đây anh em vô connect bình thường. Connect vào đây này. Và trước đây thì nó như này. Đây. Đó, bây giờ ví dụ cũng trên nền tảng cái tiếng như này nha anh em ví dụ chỉnh sang tiếng single dễ chỉnh ra anh em có thể chỉnh cái tiếng gốc của nó này hoặc anh em tạo một cái tiếng mới tự tạo cho mình cái tiếng mình chơi luôn nha, tạo cái tiếng này đi đợi một chút cho lát này rồi đây anh em giờ là nó có mixer, iQuery effect rồi đây luôn. Để cho to cái tiếng của đàn lên coi. Bây giờ anh em chỉnh những EQ này, chỉnh sang EQ này. Anh em cũng chỉnh sang anh em chỉnh. Tùy tai từng người. Người tai trâu chỉnh theo kiểu tai trâu, người cái hệ tai voi chỉnh theo hệ tai voi, còn mình thì chỉnh theo cái hệ nó đẹp anh ạ. Đấy, tần số nó phải đẹp. Đấy, đây là tiếng acoustic nó chẳng liên quan gì luôn. Giống như củ phơ anh em ạ, anh em tự về chỉnh cái bouquet sắc cái gì đây này, mấy cái hiệu ứng này. Đây, cái hiệu ứng mẫu nha anh em. Effect sang như effect nhà reverb anh em muốn tăng giảm này tăng e chó tăng e chó lên thì tăng tăng giảm gì đó muốn sao là đây chỉnh đây nó có cái vocal đây luôn anh em này chỉnh vocal chỉnh mic nha vocal là chỉnh mic vocal chỉnh bluetooth là chỉnh cái âm thanh bắt của đàn vô chỉnh bao phê sau khi chỉnh xong thì có thể xây cho cái cloud này. Còn không anh em chỉ việc quay ra là nó tự tạo ra đây một cái engine mới của anh em ở đây. Thế anh em tạo tiếng xong anh em tự lưu vô cái này đây. Đó là có một cái tiếng mới để dùng rồi đó. Rồi ok vậy thôi. Anh em muốn dùng cái tiếng như thế nào thì nghiên cứu căn chỉnh hay hơn tiếng phơ. Ok, bye bye anh em.